Chào bạn đã đến với Ngâm Trading, nơi chúng ta không chỉ học cách đọc biểu đồ, mà còn học cách lắng nghe chính mình giữa muôn trùng biến động. Trong thế giới của những con số, nến và chỉ báo, có một điều ít người nói đến, đó là bản chất thật sự của thị trường tài chính. Nó không phải là trò chơi may rủi, không phải là sân khấu của những chiến thuật phức tạp, mà là sự phản ánh chân thực của dòng tiền và tâm lý con người. Video hôm nay sẽ không đưa bạn đi tìm công cụ thần kỳ hay chiến lược bí mật. Thay vào đó, chúng ta sẽ chậm lại một nhịp để hiểu sâu sắc hơn. Dòng tiền là mạch máu nuôi sống thị trường. Phân tích kỹ thuật là bản đồ giúp ta định hướng trong hỗn độn. Và giữa hai yếu tố đó chính là trí tuệ, sự tĩnh tại và cái nhìn thấu suốt của người trader tỉnh thức. Hãy cùng nhau khám phá, không chỉ bằng lý trí, mà bằng trái tim đang học cách lặng im giữa tiếng ồn của thị trường. Bản chất thực sự của thị trường tài chính, vai trò của dòng tiền và phân tích kỹ thuật. Có một sự thật ít ai nói với bạn khi bạn bước chân vào thị trường tài chính, rằng bạn không phải là người kiểm soát cuộc chơi. Trong những ánh đèn rực rỡ của biểu đồ giá, những lời mời gọi hấp dẫn về tự do tài chính, bạn bước vào một sân khấu đã được dựng sẵn, nơi từng chuyển động của bạn đã nằm trong kịch bản của những người đạo diễn vô hình, những kẻ kiểm soát dòng tiền. Thị trường tài chính không phải là nơi bạn đến để chiến thắng nhờ sự thông minh đơn thuần. Đó là một dòng sông dữ dội, nơi những con cá nhỏ như bạn phải học cách bơi giữa dòng xoáy của cá mập, của dòng tiền, của tham lam và sợ hãi. Muốn tồn tại và phát triển, bạn phải hiểu bản chất vận hành của nó. Bạn phải nhìn xuyên qua lớp sương mù của những tín hiệu kỹ thuật, đọc được hơi thở của dòng tiền và quan trọng nhất, học cách nhìn thấu chính mình. Thị trường, một sân khấu vĩ đại của tâm lý và dòng tiền. Đừng để những con số làm bạn lạc lối. Giá không chỉ là giá, giá là biểu hiện cuối cùng của tất cả những gì đã xảy ra. Là sản phẩm của tâm lý đám đông, của những chiến lược phân phối hàng tỷ đô la Mỹ, của những cuộc chiến vô hình giữa kẻ gom hàng và người bị gom. Thị trường là một sân khấu. Trên sân khấu ấy, mỗi cây nến là một biểu hiện cảm xúc. Khi thì là lòng tham không giới hạn, khi thì là sự hoảng loạn lặng thầm. Phía sau hậu trường là những diễn viên chính, các quỹ lớn, nhà tạo lập, cá mập tài chính. Họ không giao dịch như bạn. Họ điều khiển trò chơi. Những người này không cần dự đoán thị trường, họ kiến tạo thị trường. Họ không cần tìm điểm mua, điểm bán như bạn. Họ xây dựng bẫy để bạn tin rằng bạn vừa tìm thấy cơ hội. Mỗi lần bạn thấy một setup đẹp, đó là lúc họ đã dọn sẵn bàn tiệc để bạn bước vào. Dòng tiền, linh hồn của biểu đồ. Thị trường không di chuyển vì những đường MA hay vì RSI nằm vùng quá mua. Nó di chuyển bởi dòng tiền. Dòng tiền là thứ duy nhất có sức mạnh thực sự trong thế giới tài chính. Đó là dòng chảy của hàng tỷ đô la, là nhịp thở thật sự của thị trường. Hãy tưởng tượng biểu đồ là mặt hồ. Phân tích kỹ thuật là chiếc thuyền lướt nhẹ trên mặt nước. Còn dòng tiền là những gì đang chuyển động âm thầm dưới đáy. Chỉ khi bạn học cách nhìn xuống, bạn mới biết được có gì đang thực sự xảy ra. Nhưng dòng tiền không hiện diện rõ ràng. Nó để lại dấu vết qua volume, qua tốc độ phản ứng giá tại các vùng then chốt, qua cách giá phản ứng khi có tin tức. Những dấu vết đó là manh mối. Nếu bạn đủ nhạy cảm để lắng nghe, bạn sẽ bắt đầu nhìn thấy những chuyển động vô hình đó. Như một người cảm được dòng chảy dưới lòng đất qua tiếng nước rì rào. Phân tích kỹ thuật, công cụ hay ảo ảnh? Phân tích kỹ thuật là công cụ, nhưng không phải là cây gậy thần. Nó là bản đồ, không phải là địa hình. Nó có thể giúp bạn đọc lại những gì đã xảy ra, nhưng không thể giúp bạn biết chắc chắn điều gì sẽ xảy đến. Và khi bạn biến công cụ thành tôn giáo, bạn sẽ dễ bị thao túng. Không phải mô hình nến nào cũng có ý nghĩa. Không phải vùng hỗ trợ nào cũng là nơi đảo chiều. Nhiều khi, những gì bạn thấy là hỗ trợ lại chính là vùng mà cá mập chờ bạn để hút máu. Bạn càng tin vào những tín hiệu kỹ thuật một cách mù quáng, bạn càng dễ trở thành con tốt thí trong trò chơi lớn. Phân tích kỹ thuật không sai, nhưng sai khi bạn dùng nó mà không hiểu ai đang điều khiển sân chơi và điều họ thật sự muốn bạn làm là gì. Tâm lý, mảnh ghép bị bỏ quên trong trò chơi dòng tiền. Cảm xúc là kẻ thù lớn nhất của trader, nhưng lại là công cụ hữu ích nhất của nhà tạo lập. Khi bạn hoảng loạn bán tháo, họ âm thầm gom hàng. Khi bạn hưng phấn lao vào, họ bắt đầu phân phối. Và tất cả những điều đó được thúc đẩy bởi chính niềm tin mà bạn dành cho thị trường. Niềm tin tạo ra hành vi tạo ra sóng giá, và sóng giá là thứ họ dùng để kể những câu chuyện hấp dẫn nhằm kéo bạn vào ván cược. Họ không cần nói dối, vì chính bạn là người tự tạo ra niềm tin sai lầm. Chỉ khi bạn học được cách quan sát chính mình, quan sát tâm trí khi ham muốn xuất hiện, quan sát nỗi sợ khi tài khoản đỏ rực, bạn mới bắt đầu rút mình ra khỏi vở kịch. Bạn không thể thay đổi thị trường, nhưng bạn có thể thay đổi cách bạn phản ứng với nó. Quan sát dòng tiền.
học cách đọc những gợn sóng dưới bề mặt. Nếu bạn thực sự muốn hiểu thị trường, hãy học cách quan sát dòng tiền, chứ không chỉ là đường giá. Hãy nhìn vào volume đột biến không kèm theo tăng giá. Đó là tín hiệu cho thấy ai đó đang âm thầm thoát hàng. Hãy nhìn vào các vùng giá được giữ vững dù thị trường biến động. Đó là nơi cá mập đang gom hàng. Đặt câu hỏi, ai là người mua vào khi giá rơi mạnh? Ai đang bán ra trong lúc giá tăng liên tục? Vì sao tin tức tốt ra mà giá không tăng? Câu trả lời luôn nằm ở dòng tiền, không nằm ở cây nến xanh hay đỏ. Hãy rèn luyện khả năng quan sát thay vì phản ứng. Hãy học cách chờ đợi, như một người thợ săn, như một thiền giả giữa rừng sâu. Phân tích kỹ thuật, học để thấu hiểu, không phải để phán xét. Cái bẫy lớn nhất mà phân tích kỹ thuật mang lại là ảo tưởng rằng bạn có thể biết chắc điều gì sẽ xảy ra. Nhưng thị trường không vận hành theo sự chắc chắn. Nó vận hành theo xác suất, và xác suất thì luôn đòi hỏi bạn phải linh hoạt, biết nghi ngờ chính phân tích của mình. Dùng phân tích kỹ thuật như một chiếc la bàn, không phải như bản đồ kho báu. Dùng nó để tìm vùng xác suất cao, chứ không phải để phán xét đúng sai. Hãy luôn giữ sự khiêm nhường, vì mỗi lần bạn nghĩ mình đúng, thị trường sẽ nhắc bạn nhớ ai là người làm chủ thật sự. Tư duy của người điều khiển. Bài học đắt giá nhưng quý giá. Hãy học cách đặt mình vào vị trí của người điều khiển dòng tiền. Nếu bạn là nhà tạo lập, bạn sẽ làm gì để gom hàng mà không bị phát hiện? Bạn sẽ làm gì để phân phối mà người khác vẫn nghĩ thị trường còn tăng? Bạn sẽ sử dụng tin tức như thế nào để phục vụ cho chiến lược của mình? Khi bạn bắt đầu tư duy như họ, bạn sẽ không còn dễ bị dắt mũi. Bạn sẽ bắt đầu thấy được những tín hiệu ngược. Khi đám đông hưng phấn, bạn chậm lại. Khi ai cũng hoảng loạn, bạn tìm dấu hiệu của sức mạnh âm thầm. Đó là tư duy của kẻ sinh tồn trong thị trường. Không chiến thắng bằng cách chống lại thị trường, mà bằng cách đi cùng nó, nhưng ở một tầng nhận thức cao hơn. Sự tỉnh thức trong trading, nghệ thuật buông bỏ và quan sát. Trading không chỉ là kỹ thuật, mà còn là hành trình tâm linh. Mỗi lệnh giao dịch là một bài học về bản ngã. Mỗi lần thua lỗ là một cơ hội để bạn thấy rõ mình hơn. Thị trường chính là tấm gương phản chiếu nội tâm của bạn. Khi bạn học được cách không kỳ vọng quá mức, không sợ hãi quá nhiều, bạn sẽ bắt đầu cảm nhận được sự tĩnh lặng trong hành động. Bạn sẽ giao dịch như một thiền giả, nhẹ nhàng, dứt khoát, không bám chấp vào kết quả. Khi thị trường rung chuyển, bạn vẫn đứng vững. Khi đám đông gào thét, bạn vẫn hai im lặng. Đó là lúc bạn thực sự hiểu được bản chất của thị trường và của chính bạn. Trở thành người giao dịch tỉnh thức. Thị trường tài chính không dành cho những người mơ mộng. Nó cũng không dành cho những người học thuộc công thức. Nó chỉ mở ra con đường cho những người chịu nhìn sâu, chịu quan sát, chịu hiểu bản chất thật sự của dòng tiền và tâm lý. Phân tích kỹ thuật là công cụ, dòng tiền là nhạc trưởng. Còn bạn là người học cách lắng nghe bản giao hưởng hỗn loạn ấy bằng cả trái tim và sự tĩnh tại. Đừng trở thành kẻ bị thị trường đầu tư. Hãy trở thành người hiểu thị trường, hiểu chính mình. Đó mới là con đường thực sự dẫn đến tự do tài chính và trí tuệ nội tại. Hai giá trị mà mọi trader trên hành trình này đều khao khát đạt được. Khi bạn nhìn vào biểu đồ lần tới, đừng chỉ nhìn những cây nến. Hãy nhìn sâu vào những lực đẩy, những do dự, những dòng chảy âm thầm phía sau nó. Bởi vì thị trường không bao giờ nói dối. Nó chỉ phản ánh đúng bản chất của những ai đang tham gia trong đó. Và nếu bạn đủ lặng, đủ kiên nhẫn, đủ khiêm nhường để học hỏi, bạn sẽ dần đọc được thị trường không chỉ bằng mắt, mà bằng trực giác, bằng sự hiện diện tĩnh lặng bên trong. Hãy nhớ, và đồng tiền là sự sống, và từ phân tích kỹ thuật là ngôn ngữ. Nhưng trí tuệ bên trong bạn mới là la bàn thật sự trên hành trình trading. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading hôm nay. Nếu video này chạm được đến bạn, hãy chia sẻ cho những ai đang loay hoay giữa biển sóng tài chính. Hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo, nơi ta tiếp tục học, tiếp tục ngẫm và tiếp tục tỉnh thức.